Kính chào quý khán giả của Viet News USA, quý đồng hương Việt Nam thân mến. Năm cũ đã xong với nhiều niềm vui, nỗi buồn cho mọi người. Nhiều biến chuyển xã hội ảnh hưởng không ít đến cuộc sống của mọi người. Tuy nhiên, Viet News USA đã rất vui khi được đến gần hơn với quý khán giả của mình bằng những chương trình thiết thực. Bước qua năm mới 2023, Trọng Phúc xin được đại diện toàn thể ban điều hành, các anh chị em xứ ngôn viên, các chủ nhiệm các chương trình và toàn thể thành viên của Viet News USA kính chúc quý khán giả một năm mới sức khỏe dồi dào, tiền tài sung mãn, gia đình hạnh phúc và an khang thịnh vượng. Trước thềm năm mới của năm Quý Mão năm 2023, Minh Hà xin đại diện cộng đồng Việt Nam Arizona kính chúc quý cụ cao niên trong cộng đồng Việt Nam thật nhiều sức khỏe, sống lâu trăm tuổi, tràn đầy niềm vui, và chúc mọi gia đình yêu thương thuận hòa, cửa nhà sung túc, hạnh phúc an khang, sự nghiệp thăng tiến, tài lộc dồi dào, phú quý tràn đầy, và chúc các em nhỏ kính hiếu ông bà, vâng lời cha mẹ, học hành chăm ngoan, luôn nhiều niềm vui. Cung chúc tân xuân and Happy New Year. Đại diện công ty Fairway Independent Mortgage Corporation kính chúc quý vị năm mới vui vẻ, hạnh phúc và an khang thịnh vượng. Con tên Irene Nguyễn, con xin kính chúc ông bà, cô, chú, bác một năm mới sức khỏe dồi dào, an khang thịnh vượng, vạn sự như ý, có nhiều thật nhiều tiền. Happy New Year. Xin thì đại diện học bổng Bureau kính chúc quý đồng hương, quý khán giả đài Viet News USA một năm mới an khang thịnh vượng, sức khỏe dồi dào, gia đình hạnh phúc, gặp nhiều may mắn. Chúc mừng năm mới. Năm cũ đã qua, Tiếng Mai xin đại diện cho gia đình Võ Mai cảm ơn quý đồng hương đã luôn yêu thương và ủng hộ Võ Mai trong suốt thời gian qua. Bước vào thềm năm mới, gia đình Võ Mai xin kính chúc quý đồng hương một năm mới dồi dào sức khỏe, phát tài, vạn sự như ý và an khang thịnh vượng. Cảm ơn quý khách hàng đã tin tưởng và cho công ty cà thẻ của Nam Anh được đồng hành cùng kinh doanh của quý vị. Thì những lời khen tặng của quý vị đối với Nam Anh thật là vô giá, và đó cũng chính là động lực thúc đẩy Nam Anh không ngừng cải thiện dịch vụ của mình để mãi xứng đáng là một công ty được quý vị lựa chọn. Trong không khí tưng bừng đón xuân năm 2023 thì Nam Anh xin chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, thật nhiều may mắn, và trong công việc kinh doanh thì luôn luôn được thuận lợi và ngày càng phát đạt. Con xin kính chúc ông bà, cô chú, anh chị và các em một năm mới an khang thịnh vượng. Happy New Year. Hương Lê xin đại diện công ty bảo hiểm và tài chính Mass Mutual Arizona xin kính chúc quý vị khán giả, quý đồng hương và quý khách hàng một năm mới an khang thịnh vượng, nhiều sức khỏe và vạn sự như ý. Nguyên xin kính chào quý khán giả của Viet News USA. Nguyên xin kính chúc quý khán giả và quý đồng hương năm mới Tết đến hạnh phúc bên gia đình, vui vẻ bên bạn bè, an khang và thịnh vượng. Happy New Year. Mời quý đồng hương hãy đến với nhà hàng Mekong Palace. Nhà hàng được bình chọn The Best điểm sống in Arizona với những món điểm sống ngon được mọi người mến chuộng như xíu mại, há cảo tôm hấp, chân gà nấu tương đen, bánh cuốn, bánh bao xá xíu, xôi hấp lá sen, v.v. Ngoài ra, nhà hàng còn nhận đặt tiệc, catering tận nhà hoặc venue cưới. Nhà hàng Mekong Palace mở cửa từ thứ Hai đến thứ Sáu, từ 11 giờ sáng đến 9 giờ tối, điểm sống từ 11 giờ sáng đến 3 giờ chiều. Thứ Bảy và Chủ nhật, từ 10 giờ sáng đến 9 giờ tối, điểm sống từ 10 giờ sáng đến 3 giờ chiều. Nhà hàng Mekong Palace tọa lạc tại 66 South Dobson Road, phòng 120, Mesa, Arizona 85202. Điện thoại 480 962 0493 480 962 0493. Tôi Liên THIêm Thông. Hôm nay chúng tôi làm một chương trình đặc biệt về ngày Tết của Việt Nam. Tuy chúng tôi không có ở trên đất nước Việt Nam nhưng chúng tôi ở tại Mỹ và chúng tôi cũng ráng cố gắng hội tụ lại để tổ chức một cái Tết cho thân phận Việt Nam. Hi, we are here to celebrate the Vietnamese New Year. It's considered Tết. So this is how we are celebrating it here in the US. Tết Việt Nam là một cái ngày để cho mọi người trong gia đình và những người bạn thân được hội tụ lại với nhau
chia sẻ những cái buồn vui trong một năm vừa qua. So for Lunar New Year, we gather as a family to celebrate, and it's a chance for family to come together and for renewal to, as well as celebrate and wish for prosperous New Year. Đầu tiên Ly muốn giới thiệu tới quý vị là bánh tét là một cái món không thể thiếu được trong ngày Tết. Thì cái món bánh tét thì được làm bằng nếp, đậu xanh, được gói bằng lá chuối. So today we're preparing unset, which is one of the traditional items that we make on Lunar New Year, and it is prepared with banana leaf, pumpkin, and pork, and sometimes mushrooms. Ngày Tết là cái ngày hội tụ của gia đình, thì thường một cái ngày gọi là trước ngày giao thừa thì mọi người trong gia đình tụ tập lại với nhau để ngồi gói những cái bánh tét. Thì thường là người lớn như cha mẹ là người biết được nhiều về những cái truyền thống của Việt Nam, thì họ sẽ gói những cái bánh tét, còn con cháu ngồi kế bên để phụ, giống như là lau lá hay là làm những việc vặt. So typically it's prepared, well, bánh tét is usually prepared by the elders or the parents, and then the children come and help preparing the banana leaf like she is right now. Nếp, đậu xanh, thịt. So right now we have her preparing the bánh tét, and what she uses the glutinous rice with a layer of mung bean and pork. And then so what we do is we take the banana leaf, we clean it well, and then we prepare it with I think several layers, and they put it together, and soon you'll see that they'll roll it up as well. So here she's just going to roll it. And it's really important that when you're rolling it, tighten it really well so the glutinous rice sticks together when it's cooked. She's just laying her right now, so that way nothing seeps through.
I think the drier, the better. The cleaner, it takes longer to be to keep without putting in the refrigerator. Okay, so the more the drier it is, it helps conserve it in the refrigerator as well. Ở Việt Nam á là không có tủ lạnh. Oh, okay, so the reason why they do it this way, because in Vietnam it is in a refrigerator, so to help preserve it, they do several layers of this, and it's really important to keep it clean and dry. Right now, just packing it so that way it becomes stable. Một lớp lá ở bên ngoài thôi đó. Tóc kìa. Right here, this time. When we're done wrapping, what do we do? Làm gì cho nó đều. To make it even, so it looks more balanced. Cái đũa nó bự nữa. This is too big. Mình gói xong mình để khoảng 5 đòn, mình bỏ vô một cái nồi pressure cooker. Cái pressure cooker nó nhỏ, không có đủ, tại vì tôi có cái nồi á, có cái nồi đủ để vô. Is it like a steaming process or? You got to cook like this one, 8 hours. Wow. Okay, so when they're done preparing this, it takes about 8 hours to cook, and they place it in a pot. Sometimes pressure cookers in Vietnam, traditionally they don't have one, so they will place in a big pot. And do they put water in it too, or? So I guess it sits in like a water bath. Bánh luôn. Yeah, so it sits in like a water bath for about 8 hours. Vậy là water at the same level. Khi mà nước mà nó rút bớt mình thì đổ thêm nó mình nấu nước sôi được. Yeah, so because of, within 8 hours the water evaporates, so what they'll do is they'll have to keep an eye on the water level and make sure that it's consistently covering the top of it.
one done. And we got one done. I've been told traditionally that these represent, okay, so the gluten rice represents the earth, the mung beans together represents the people of Vietnam, and then the pork inside is a way to wish prosper and wealth for the year. Oh, that's gonna go that way. Cái này mình phải giữ cho nó lại đó, mình đặt xong rồi mình lấy nó ra. The first layer. That was just the first layer. Right. Rồi nguyên cắt cái gì không bỏ được rồi. Để cho nó giữ lại thôi. So that was just the first half of how to prepare it. Now, the reason why they have it tied this way and ring well so that it can keep its shape, and then once it keeps its shape, they'll back it one more time with the banana leaf. Nó xong rồi. So một cái. Oh yeah! Oh, I thought we were. Yeah, Okay. one done. Yeah, the first So we one. could cut that part off. That was wrong. So what happened when you try to translate Vietnamese? Mình thấy nghệ nhân có tính tép rất là điềm tĩnh, không hồi hộp mà cái này là không phải professional đâu. Cái này là chỉ làm chơi chơi thôi. That's the best one. dạ dạ. Mà cái nhân vật mà phụ tá hơi bị căng thẳng. Cái này một lần nói được 5 cái nhưng mà tôi nói nhà 3 cái rồi nó không lấy. Nên lấy 3 cái kia ra cho. Và cứ gì tiếp tục nói thì phần này mình giới thiệu đồ ăn. Và như vậy, nếp á thì mình ngâm bao lâu thưa cô? Tôi ngâm 3 tiếng. Ngâm 3 tiếng. Bao cơm á hả? Rice, stick around again. One thing that I did forget to mention is that for the glutinous rice, for it to cook well or open up, you have to soak it. So anything you think of? 3 tiếng. 3, 3. Okay, so you soak it for about 3 hours. Còn 2 bao đậu xanh. Cái đậu xanh mình ngâm chừng 1 tiếng thôi, xong cái mình nấu không, nhưng mà đậu xanh nữa thì mình cũng phải bỏ tí muối vô. Còn cái nếp á mình ngâm xong rồi mình vớt ra cho nó ráo nước, xong cái mình xào với nước cốt dừa. Okay, so the way she prepares the glutinous rice is she'll soak it for about 3 hours, and when that's done, she drains it completely dry. It's really important that we drain it well. And then once it's drained, she'll put it in with coconut milk. And then when she's done with that step, she'll use mung bean. She'll soak the mung bean for about an hour, and then after that 1 hour, she'll cook it. Cô nấu sao không? Bỏ nước vô sắp vậy, bỏ Okay, muối so vô. she just put a little salt in it to prepare it, and then with the pork, go marinate the pork. The pork. Cũng vậy ướp á. Chỉ là okay, like nửa ký á thì mình bỏ một muỗng muối, 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường với lại hành. Okay, so she marinates it with sugar, salt, and onions, or green onions. 1 pound of the... So we're about 1 Đây pound 1 of pound meat. thì là 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường. 1 tablespoon. A teaspoon. Teaspoon, yeah. Okay, so we're about 1 pound of pork. You use 1 teaspoon of salt, 1 teaspoon of sugar. 2 teaspoons. 2 teaspoons sugar. Wait, 1 salt. 1 salt and 2 Yeah. sugar. Okay, so to marinate the pork, for every 1 pound pork, she'll marinate with 1 teaspoon of salt, 2 teaspoons of sugar, and How about the- green onions. How about the black pepper? Với lại black And pepper. black pepper. Trong khi mẹ đừng có bánh tét thì mình muốn giới thiệu với mọi người về những cái món ăn mà mình sẽ phải có trong cái ngày Tết. Thì đầu tiên hết đó là món khổ qua. Khổ qua là nó có cái tên giống cái khi mà gọi lên đó, nó có cái nghĩa giống như là sự đau khổ sẽ qua đi, nên thành ra dường như là gia đình nào cũng sẽ làm cái món này trong ngày Tết, chỉ mong cho những cái khổ với những cái không may mắn được đi qua. So,
as she continues to make the bánh tét, we're going to introduce some of the foods that we typically have during that day. So one of the staples is a soup. It's bitter melon soup, and it's called khổ qua, and the literal meaning of it is khổ means hardships, and qua is past. So if you want to eat it in the new year, so that you can leave all of your hardships behind in the old year. And và một cái món không thể thiếu đó là thịt kho hột vịt. Và thịt kho hột vịt thì là một cái món mà tất cả mọi nhà đều phải có. Thịt kho hột vịt tại sao là làm thường ở những cái ngày Tết thì những cái chợ đều đóng cửa hết, nên nếu mà cái món ăn này á, khi mà mình làm lên đó thì mình sẽ giữ được lâu trong 3 ngày Tết, nên thành ra đó là cái lý do tại sao mà người ta làm cái món thịt kho hột vịt để dành cho người trong gia đình được ăn. Và khi mà mình có khách thì mình sẽ được mình cũng lấy cái món thịt kho hột vịt ra mình đãi cho khách. So another traditional dish is the braised pork with eggs. The reason this is made is because prior to that day, most of the markets and the stores are closed, and so you want to do the braised pork with fish sauce so that it stays preserved and it's more stable to reheat multiple times. And so this is something that we eat for the few days prior, since all of the marketplaces are closed. Dạ, đây là cái món bánh tét mà đã được nấu chín rồi. Thì bánh tét thì Vi cũng thấy là nếp ở ngoài và đậu với chính giữa và thịt là ở trong. Thì thường á, cái món bánh này sẽ được ăn với cái củ cải được ngâm với nước mắm. Yeah. So this is the finished product of the bánh tét. So on the outside, you see the sticky rice, and then the mung bean, and then the pork, and then you serve it with the pickled vegetables. Dạ, còn ngoài ra thì thường những nhà khá giả ở Việt Nam thì mình có thêm một cái món chả lụa, thịt đầu heo và thịt jambon. Thì mà mình tại vì ở đây á, thì mình muốn trưng bày lên cho đẹp, chứ thường đó thì ở Việt Nam thì người ta chỉ cắt ra để nó sắp lên dĩa thôi. Another traditional dish is made up of meats that's been prepared prior to the holiday, and then it stays stable as well. It's also typically wrapped in the leaves. So we have the jalo, which is kind of like a pork sausage nut, pork ham, and then it's head cheese, and then another type of ham which is wrapped in the pork skin. So I have heard that this is supposed to also bring wealth and prosperity. Và một món nữa là một cái hộp mứt để là cái món tráng miệng, hoặc là mỗi khi mà khách tới nhà thì mình đều đem một cái khay này ra để mời cho khách ăn, để cho họ uống nước trà. Thì ở đây xin giới thiệu sơ là đây là mứt cà rốt, đây là mứt gừng, mứt bí, rồi mứt tắc, mứt dừa, hạt sen và kẹo. So this is a traditional plate to welcome guests to the home. So it's something that you would serve with tea. So we have different types of sweets, dried fruits, dried vegetables. This is ginger, melon, kumquat. Yes. And then chestnut, water chestnut, carrots, fresh young coconut. I think this is masala is sour sauce. And this is kind of like a candy, almost like caramel, a sesame with peanuts. And water chestnut. The other one is lotus seed. Yeah. Okay. And ngoài ra thì còn có một cái loại này là gọi là củ kiệu, một cái loại pickle leek được trồng ở miền Trung,
Yeah. In the central part. Central, Okay. yeah. So these are pickle leeks, which were grown in the central area of Vietnam. So this is what we serve with all the meats as well. And all of the pickled vegetables are prepared prior to the new year. Traditionally during Tết or Vietnamese New Year, the adults will give the children a red envelope, and what the red represents is good luck, right? So the red envelope represents good luck, and you'll typically they'll put money inside, and the money is supposed to represent prosperity or wealth. Pla bùa. Cá tôm thì có đủ hết rau. Cá luôn. Nô cua. Nô bia. Nô bầu. Rồi năm nay là chúc mừng chị. Con gà. Con gà. Con gà của em. Rồi. Rồi mọi người cùng ăn chung nha. Và quý vị thấy đây là cái bánh tét mà đã nấu xong rồi. Đó, cái nhân nó nằm chính giữa của cái bánh tét. Ok, chúng ta thấy không? Và dạ vâng, và đây là thịt kho ha, thịt kho trứng. Đó. Ăn nguyên trái thì nó mà có thể ăn nửa trái. Đó. Em cái luôn. Dạ rồi. Rồi chị thấy cái nào mà nhiều hơn là chị giữ nha. Em giữ hết hai cái. Không nhiều quá bỏ lại. Quê vô. Quê vô. Cho hai đứa đứt. Huế mộng mơ, Huế nên thơ, Huế với nền văn hóa ẩm thực cung đình đặc sắc của cố đô Huế. Mời quý khán giả hãy đến với nhà hàng Huế Gourmet để được thưởng thức những món ăn ngon đậm đà hương vị của một nền ẩm thực lâu đời Huế, như bún bò Huế nổi tiếng được nhiều người biết đến, hay những món ăn dân dã như bánh bèo, bánh nậm, bánh bột lọc hay cây xé miệng ăn phải hít hà với cơm hến rất thân thuộc gần gũi với người dân xứ Huế. Ngoài ra, Huế Gourmet còn có nhiều món ăn ngon như bún măng vịt, bún mắm, bún riêu cua, bánh xèo, nem, chả và nhiều món ngon khác. Huế Gourmet tọa lạc 66 South Dobson Road, Suite 126, Mesa, Arizona 85202 trong khu Mekong Food Court. Số điện thoại 480 251 7429 480 251 7429. Chủ nhân trân trọng kính mời. VietNEWS USA.